Hướng dẫn. Thay kính bảo vệ tại xưởng. Cách thay kính bảo vệ. Rửa tay hoặc đeo găng tay trước khi thay. Tắt quạt điện. Bình thường tốt nhất là dùng băng keo dán cửa sập. Thuận tiện hơn khi thay thế. Sau khi mở cửa, lấy ống kính ra, bạn phải khóa ngay lập tức. Ngăn chặn bụi xâm nhập. Cẩn thận không mài ống kính trong quá trình thay thế. Lấy kính bảo vệ mới ra. Lật lại và lấy ống kính ra, ống kính mới không có sự khác biệt tích cực và tiêu cực. Có thể tháo màng bảo vệ ra, cài đặt ngược. Sau khi thay số, mở cửa ra. Nhanh chóng cho vào đầu cát và vặn ốc vít. Sau đó dùng băng keo dán cửa sập lại.